là đất quê tôi từ thuở khai sinh, đất đẹp người hiền nên có tên là Đồng Mỹ. Đồng Mỹ quê tôi còn mang bao ý nghĩa, nơi ngụ sinh của 19 dòng họ bao đời nay. Nền văn hóa cổ thì có hai ngôi đình uy nghiêm cổ kính. Nghe theo đảng làng tôi xây cuộc sống. Cùng toàn dân yêu nước vì xóa đói giảm nghèo sản xuất nhờ khoa học làm với mục tiêu dân giàu nước mạnh, người Việt đồng lại buôn bán khắp mọi nơi. Từ thuở xưa có câu nói tuyệt vời, thời mở cửa Đồng Mỹ áp dụng phi thương bất cư. Nhà quê tôi xây cao và đẹp, xen móng hàng cây hoa trái tốt tươi, đường rộng thanh thang thông thoáng tuyệt vời, khu mẫu giáo và nhà văn hóa khang trang sạch đẹp. Người văn hóa đã xây làng văn hóa rất vinh quang và cũng lắm gian xuân. Danh hiệu đã phong cho đất xóm làng mình. Ngày vui lớn, Đồng Mỹ giao lưu cùng thôn tổ hòa. Nào các cháu, hãy rất cao tiếng hát chào mừng đại hội đảng quang vinh. Đặc biệt nhất nổi lên nhiều giám đốc tài hoa
quê nhà và làm dê ASEAN và mô hình sinh thái. Với sông mới ta cần chuyển lên hiện đại, bảo vệ môi trường chẳng của riêng ai. À, phải rồi, phải rồi. Vậy, người đồng ý và cộng đồng điều này cần ghi nhớ. Lương thực không được dư lượng thuốc trừ sâu, thực phẩm không có phép màu bên trong, hoa quả đảm bảo an toàn, chăn nuôi tiêm chủng rau xanh tươi màu. Phải rồi đấy các cháu à. Nào các cháu hãy ca múa hát giao lưu văn hóa giữa hai thôn Đồng Mỹ và Tổ Hỏa xã Lý Thường Kiệt. Mừng nông thôn đổi mới, mừng đại hội.